Nam mô A Di Đà Phật. Đại thân tự đại do nhân duyên hòa hình lực vô thường tâm để chưa nay hương hiển thân trong tạm nói thành duyên đã mãn trở về quê hùng thường thật Di Đà từ hùng phóng quang tiếp độ chân linh
sau đó thì con sẽ thành những siêu thiện như con thiện đất quan lâm là thần để thái kim Phật thiện liên phục hồn và